Thần Âm, Ngày Phong Âm và Hồng Dịch kết hôn, Nguyên Kỳ đã làm gì khiến tam giới náo loạn? Phong Hoàng Phong Âm và Ma Đế Hồng Nghị sắp kết hôn. Tin tức này lan truyền khắp ba cõi, khiến Doan Ki đang hồi phục sức khỏe trong cung điện Kiên Chi ngạc nhiên. Hiển nhiên, sau khi biết được sự thật về việc Nguyên Kỳ giết A Âm và phá hủy núi Ninh Vân, Phen In bắt đầu đối xử tốt với Nguyên Kỳ. Tại sao anh ta lại quay lại và cưới Hồng Y? Nguyên Kỳ cảm thấy có gì đó không đúng, liền xông vào đống kinh điển trong cung Thanh Trì, bắt đầu xem qua, liền tìm ra nguyên nhân. Hóa ra thần giới luôn mong muốn sự hòa hợp giữa ba cõi, nhưng hai cõi tiên và ác quỷ luôn xảy ra chiến tranh với nhau. Vì vậy, Tổ thần đã đưa ra một quy tắc rằng nếu một á thần từ hai bộ tộc tiên và quỷ kết hôn thì cánh cửa dẫn đến thế giới thần thánh sẽ được mở ra. Khi một cặp đôi kết hôn, thế giới thần thánh sẽ gửi ánh sáng thần thánh như một món quà chúc mừng. Tất cả những người tham dự đám cưới đều có thể tắm trong ánh sáng thần thánh và đề cao sự tu luyện của mình. Quan trọng hơn, ánh sáng thần thánh có thể khiến những người có hào quang ma quỷ trở nên vô hình. Đám cưới của Phượng Hoàng và Yêu Hoàng nhất định sẽ có sự góp mặt của những nhân vật nổi bật trong cả hai thế giới tiên và quỷ. Phen In và những người khác có thể tìm ra những kẻ tu luyện quỷ ẩn giấu chỉ cần họ xác định được những người không tham dự đám cưới. Nguyên Kỳ mặc dù biết rằng Phen In và Hồng Y đang kết hôn giả nhưng anh ta rất bất đắc dĩ, chưa kể đây là việc lừa gạt ánh sáng thần thánh từ thần giới, và thần giới sẽ giáng thiên phạt cho Phen In và Hồng Y. Vì vậy, Doan Ki đã tìm thấy Phen In và giới thiệu bản thân với cô ấy. Tôi là một vị thần thực sự, nếu bạn cưới tôi, thế giới thần thánh cũng sẽ gửi ánh sáng thần thánh. Tuy nhiên, Phen In vẫn quan tâm đến việc Danger Mountain bị phá hủy và không muốn tiến xa hơn với Doan Ki. Thấy Phen In không thể bị thuyết phục, Doan Ki trợn mắt và sử dụng những thủ đoạn lừa đảo ban đầu của mình. Anh ta cầm một vò rượu lớn, giả vờ không thoải mái và mời Hồng Di uống. Hồng Dịch ánh mắt kiên định cho rằng Nguyên Kỳ ghen tị với mình, liền mở miệng cùng Nguyên Kỳ uống rượu, không ngờ càng uống càng choáng váng. Sau khi Doan Ki dụ Phen In ra ngoài và muốn dùng ánh sáng thần thánh để tìm ra tung tích của Ji Iue, Hồng Y không lâu sau đã ngủ thiếp đi. Ngày hôm sau, tất cả các bộ tộc trong ba cõi đều cử người đến đảo U Tân. Phen In ăn mặc sang trọng và đến dự lễ cưới trước thời điểm tốt lành, chỉ có chú rể quan Hồng Di là không xuất hiện. Thấy thời khắc tốt lành đã trôi qua, khách khứa thì thầm nói, có lẽ Yêu Hoàng hối hận vì đã kết hôn. Phượng Hoàng hiện tại đã mất mặt, Phen In cũng có chút lo lắng, đang định cử người đi thăm dò tình hình thì không ngờ Nguyên Kỳ đột nhiên xuất hiện. Hắn trên mặt tươi cười lớn tiếng nói, Yêu Hoàng không hề hối hận hôn nhân, hắn chỉ là vì ta muốn cướp hôn nhân mà say mà thôi. Khi Phen In nhìn thấy điều này, cô giận dữ trừng mắt nhìn anh với đôi mắt phượng mở to. Doan Ki không quan tâm chút nào mà nhân cơ hội đi đến Phen In và nói, tôi mời bạn một công việc tại cung điện Kiên Chi và yêu cầu cùng vợ tôi đến đảo U Tân. Khách khứa đều hưng phấn, không ai có thể ngờ rằng chân thần cao quý nhất trong tam giới lại chủ động kết hôn với đảo Ngô Đồng. Phong Nguyên nhìn mỉm cười, không nói gì, trong lòng thầm nghĩ, lần này Ngô Đồng đảo sẽ phát tài. Sau khi kinh ngạc, Phen In vẫn không muốn tiếp nhận Doan Ki, nhưng Doan Ki lại lặng lẽ nói với cô rằng Hồng Y chắc chắn sẽ không thể đến, để không làm chậm trễ cuộc điều tra của những kẻ tu luyện yêu quái và việc tìm kiếm Ji Iue, thà kết hôn nhanh còn hơn. Để không trì hoãn sự xuất hiện của ánh sáng thần thánh, Phen In cuối cùng đã tuyên bố rằng anh sẽ chấp nhận cuộc hôn nhân của Doan Ki. Với vẻ mặt vui mừng, Doan Ki biến thành một bộ quần áo cưới mà anh đã chuẩn bị sẵn. Anh và Phen In tỏ lòng kính trọng với vũ trụ và cùng nhau bước vào phòng tân hôn. Lúc này Hồng Nghị đến muộn, nhìn bóng lưng Nguyên Kỳ và Phong Âm sóng bước rời đi, trong lòng hắn không khỏi có chút đau lòng. Chỉ sau đó anh mới nhận ra rằng nỗi ám ảnh của anh về A-in đã giảm bớt sau khi biết rằng A-in đã tái sinh thành Phen In, và người mà anh quan tâm đã biến thành Giang Sung sau ngàn năm đồng hành.